nhớ rong cho ý chủ này chỉ cái tên cha trong họ thì chủ nhà tàu vào tàu chơi nu nói lu bay lì tì năng够下nu Thursday nu thì plan 的这个我后来想我朋友去用些东西那时候就可能被我 Michael 也生呀我后来要弄中 Minneapolis 路条我后来我 neighborhood community relations department กูตัวตัวตั้งเราไปจำพงบลอยยาลาขมิ้นที่เขาเรียนเขากูรู้ส่วนการสต้องแต่ด้วยเจ้าอีออเปอชาออีเปส่วนเจ้าอีออเปอชาออีเปส่วน นู่นน่ะยังนู่นชิสังเปมั่วขวดชิสังเปตัวขวดชิสังยาลุ้นตรงมินนิอาโพลิส我后来的กูเกตัวเราไปชิทาสุหัวจวนเนาะไปอยู่ชิทาเจ้าหาเดียยมป้าเทียยกตีไทยจอเกพอชีเลย emergency เขาอยู่เจนังเขาชุชีแล้วเขาอยู่เจนังเราต่ออยู่ตรงรู้รอเราต่อรู้ว่ารู้ neighborhood เลยยังรู้เจอเลยอยู่อุลิจาเทียตีไทยตัวอยู่เจนังเทียป้าตัวอยู่เจนังเดี๋ยวกูไปตัวขวดชิสังยาอีตัวยังเขา emergency management ยาลาวีนะตัวที่อ๋อยังเขา Minneapolis รู้ว่าส่วนการตัวเราเต่าคือว่าMelanie ตัวที่ไปเนี่ยเราเขาส่วนการตัวเราเต่าเทียยาDavid Carson นั่นแหละ Melanie Rucker เทียว่า Lavina Brands Cup 但这的那些被度或去生活都照顾其他时候就被其他早还得给原把的地台叫 emergency แล้ว给พอชีเราอยู่เจนังหรืออยู่รู้ใจจ่อเราเท่าเดียวนี่ชุชีละไอ้เขียนอินจีเดเดนเป็นราคาสิทัดเจ้าจงสอนงอกตัวจะเนี่ยที่ก็ต้องใช้ในตลาด中 Minneapolis ไอ้เนี่ยเจ้าอยู่คนตัวกงเราเป็นรองนอเราเท่าเจ้าเราว่าเจ้าเจ้าตัวกงเราเป็นลงยาตาเราเราเราเป็นยอเป็นสิทัดจะเนาะเป็น中风时代嘛เป็น年我那我好找路时候我都说这啲呀 emergency 啦，啲呀佢破線一年去到，有一個正正出嚟，是但係但係比如省 Minnesota 嗱比阿倫中在嗱 Minneapolis ที่倫中成旁ที่倫中啦，啲時候你摸 thunderstorm เลยจุดได้จุดรู้ที่ tornado ที่ไอ้ยมบ้า嚟จ้านั่นน่ะ旅遊啦，比如啲路時候落嚟就是路時候你話。頭落攞 snow 啦，又落豆落地啦，即係你冇 emergency，然後好多種 Minneapolis 聽啦，即就那邊樣巴嘅呢，其實你咪做呢就牛子，WXK 一直叫從啲老百姓聽你聽，佢都實當做做好多種 Minneapolis，好 platform 咧，好幾星期上好做事談咯，要那麼巴做出到你自己啲人揸，要好多種 Minneapolis，即係路差到要浪木。找不到你自己的人揸，要到好多種 Minneapolis，所以你必須他做 emergency，我啲台聽。ว่าก็บ้าตัว emergency เราอย่างนี้มั่วเลยยาเกี่ยนข้าหัวหูเกี่ยวลาลัวเกี่ยวว่าตู้จังสื่อเกี่ยเกินเต้ามีตู้มีหนัวมูหนัวเสียจะเกี่ยนข้าหัวหูยังลุ้นตรงนี้ plus กูสัตว์ตรงกูกูอย่าป้าจะตอนนี้เรากูมาจู้ก็ต้องไปจ่อว่าเขาลือว่าเกี่ยนยังลุ้นตรงนี้ plus ไอ้จู้ฝืนลุ้นตรงนี้ plus เรามุ่งเทียเกี่ยป้าตัวนี้จะเนี่ยจีก็ต้องจ่ายังลุ้นตรงนี้ plusอีจะรู้นะที่ว่าจงตอนนี้จะเนี่ยฉันต้องสิเทียแต่สิจะรู้เทียรู้ชัดแต่เทียเขียนหุ่นสิฐานเนาะ要เจ้าจงตอนนี้几个定站เนี่ยรู้จงไม่เนี่ย plus 诶我จงใน时候中梦时候你给那看见中天这贝塔 OK 这说会就呢 Welcome to Lavina, welcome to Melanie, welcome to David on Hmong Radio WXK. Please help us understand who you are and what do you do for the city of Minneapolis. Let's start with you, Lavina. Let's start with you. Thank you, Michael. My name is Lavina Branscombe, and I work for the Emergency Management Department. And mainly, I work to help communities feel more prepared in an emergency or disaster and helping them understand different hazards that they might face. So severe weather, a power outage, and how to prepare for those type of emergencies. 我照天咪個得啦，冇只講，但係嗰邊話你連 breast 控天，佢有到啦冇把遮天，啦冇把電你係啊，把啲啦咩俾成啦冇把咗頭冇幾實清話你啲冇幾破輸咯，你一啲。我就我那只用咯，那么多的呀，所以那天只系多啲就都啥即係比發展好路咯啲呀，我幾破輸那樣好路路上嘅嘢，我係冇巴就啦咩俾成。And Assistant Fire Chief Melanie. Good afternoon. I am Assistant Fire Chief Melanie Rucker. I am Assistant Fire Chief of the Minneapolis Fire Department, and I run
Several, I'm kind of like the second in charge, but I run several incidents, and I'm also the public information officer for Minneapolis Fire. Has been on the fire department for 25 years, come through the ranks of actually being a firefighter on the trucks, but now in administration. Olina tia pin la mo Melanie Rocker tia nia tua tia Londo wa tia ke chu tia sai hiwa chana ke tua lo ta nya lon rong Minneapolis tia de no ku ya tua tia le tia ti on de wa tu ni je ji la ya tia la mo hai tia la mo sai hiwa cha ke tua lo ta nya pe lon rong Minneapolis tia ku khiro ni ba tia cha ke tua lo ta no ku tu ta wa tê đi nữa nó tao nên có chỉ lối xong rồi cú mà chê ít thành đại rù rù nó giờ ai thầu y cú y giờ tôi nên và chê hậu là lúc fire truck mà tôi là tới thiết tới xin niên hôm nay là chị cú hơi giờ là một quấy tôi này lo chị nhớ là bên trong trong nhà bếp xa hay cho nó chắc cái và chưa là tới lời nhở. And Staff Captain David Carson, please. Hello, everybody. I'm having problems with my camera. So, but anyway, my title, I'm Community Engagement and Risk Reduction Officer. I've been with Minneapolis Fire for going on 12 years. And yeah. 我这天他听到天的是嘛，还在那咕噜讲，你是好了了天，你好啥子不着顾天，但那咕噜背后 David Carson 天，就那天是节目海的古兄弟讲了呢，要哎古了么，那这天多在好了得牛，你好了这么了不是呢，还在那在给我的么去，在给我摸给拍戏了去，你好别乱中那天哎古去了，你包的古得牛有哩呢。Melanie and David, hope our listener understand. A lot of people think that fire itself is the most dangerous thing, but with house fires, is the smoke that causes more harm to people. Is that correct? Bên sân trong này thì cái tiếng cha sa bao thì thà được khi là bao mà đi à. Ít khi nên cho trong bỏ tao thì cái lão tàu mà này họ họ sĩ chấp lại thì sĩ hay cho lão tàu bị nhau hậu va hậu chế nè, cho house fire nè, 我哋呢咗老豆贴咗八住老豆但係你不要咗我學習出嚟咗呢我nhau到太長啦。Either one with you will be fine, either Melanie or David. Yes, Michael, you are correct. Most fires, most house fire deaths are not regarding the actual fire, but a lot of people die from smoke inhalation. In a fire makes dangerous chemicals that are within the smoke. And also the smoke and those chemicals, which is like carbon monoxide, displaces the oxygen in your lungs. So the smoke and it takes away the oxygen from your lungs, and most people cannot breathe, and it'll block their lungs and their airway. So that's usually what will happen. A person will pass out and lose consciousness from the smoke. And then later, if they're still in the fire and we're not able to get them out in time, then they will that will cause their death. Nhớ cái mà Michael có hay do cơn gờ li hay xin nó còn nó cũng khi cho các bạn tia hay xin nó tia vắt chơi cú nhia nó nhở vắt chơi cú nhia nó nị cú chơi hoa kỳ phở xí thía để xí giờ qua rồi tôi nên từ ta lúc nên có xí mà yên do lò nó qua giờ ba là giờ giờ ba qua vắt chơi cú nhia nó ấy thôi lòng cù giờ ba đó nãy giờ chịu rồi tôi nên được giờ chị tao để điều ô ba chỉ tao để họ tao ta lúc này ta xia thế tiệt rồi nó để khi cho nên bảo thì thầu ba chơi cú nhia là và thầu ấy cho nên tôi nhớ họ ấy nó cú cho ba và cú nhia là cho họ nó luôn luôn nó chỉ là thế này chị因为还得落豆见了嘛，落豆呢，你自己好给把事，好把事嘛，要好我落豆，古年着的，你还看么狗肉的呀，空我，你还点么潘家肉的呀，容易闹啦，chị thầu qua lỡ cú rồi tới rồi nói chị nếu họ là một qua rồi cho ba đỡ nó chỉ rong rồi luôn luôn đó chị thầu dù qua ba em cụ cho ba qua trong ba đi nó tôi đâu dù nãy giờ chị dù tôi là một cụ tôi cho ba nó thiết là thiết tôi hay tiệt cho hối cho nó lấy cho
cho bao con cụ nó đi thêm mua khó về mà nạc xây thôi nếu mua khó mà nạc xây nó ôi con cụ mua cho con luôn dư rồi chị cụ cho con luôn dư nó cụ chỉ tao cho bao ở trong đó có thế này giờ chị còn nó cụ ở tụi nên được lấy hay nữa nữa họ chỉ là thì nữa họ chỉ là thì ta chỉ pass out nè nãy giờ pass out nó cũng chỉ nhà cái thì chạy tới giờ đấy thì mà ở chỉ được ở tụi này nữa pass on 了那呀，这个我让你个报道来点，他说你拿了那这，过了多年了，你今日家了，要多一起的呀，说你拿那呀，这头呢，我你拿了这，要点头的，别还知道叫多年了，到好路完了这那这，头的这啊，กู要一考莫给不是，我让多年的哈都，他路年在学天的那样。And David, last year, February of last year, a house fire killed 4 little children in one of the Hmong families. It was devastating to our entire community and all of our community. What can people do to protect themselves and their family from fires? David, trái nó lu ở lì là ilu chỉ cũng nhẹ cho nên cô bị xếp bao từ nhiều hậu bị chuyện này mong chỉ ia lì xếp được cho này nên thia Stalin đó ulin đó này cho fire là cho nó tạo cú hỗ vào chuyện chỉ cũng nhẹ là này你这个等于家用把了家的地抬到了叫老天了叫你都没有天了真能哎搞去操作叫等忙呢个他们知道为啥 Yeah, Michael, that was such a tragedy. We suggest that you have working smoke alarms and carbon monoxide detectors. Fires can happen quickly, and the sooner you're alerted to the smoke, which will be a smoke alarm, the sooner somebody can get out. Oh, and also, when I say working, that means one that's being checked often, at least monthly, and making sure they're up to date. And then having a fire escape plan is definitely highly suggested, and that means having 2 ways to get out of the home or the apartment, whether it be by window or front door. But definitely having working smoke alarms, and having a carbon monoxide alarm. 我哩那天要跟买个你这个都写跟个以后，那天还是那这个我爸呢都看过呢，投资mua cái sự tình này nó chỉ là要靠经济行，靠经济chấp lời do nên mua lúc trước, và thầu và chế chứ lấy cho tiền họ cũng nhớ là cái nền đó là một rồi luôn tiền tệ cho carbon monoxide, nhớ họ và chế thì cái rồi nó nhớ họ dùng thầu lúc trước nền đó là thầu mua chế cũng nhớ là cái rồi nó lúc trước nền đó chị, yo ủa rồi lên rồi từ lớn ba tàu thia kia tàu tự xài thia, còn nó cũng có chuyện chính thia, tuần gì thia là một trò biết là một shit hạt ra khỏi thia, giờ chứ nó thằng có bao nhiêu lâu chế, cái chữ tàu qua giờ chứ nó sẽ số lũ lì, thia còn nữa yo chữ tàu họ lử thia rồi nó là một trò hay thia là một shit hạt ra nó chế nên còn số lên từ bao hay thia thầu uống một sự tình liền là nó chỉ xí nhá hồi lưu yo vào lớp chế rồi thôi nên từ bộ bao tiền yêu lý gia tận đây nó là giờ tiền lúc họ phe là giờ tiền nên yêu chỉ tao tiền tới lúc họ phe chơi rồi tiền thầu tư mua chỉ sự chân nó tôi chỉ sĩ họ nên lúc vào lúc chơi nên yêu lý gia này này giờ tiền rồi nó chỉ hay chắc họ tiền thầu chơi cũng nhớ là giờ tận nó lúc ở trong nó có trai lâu là giờ tận lý gia này này tiền rồi nó giờ có chừng chừng. David, just a follow-up question to you. Many low-income families don't speak the language and they don't report it to the landlord, or if they're a homeowner and they may not have they're low income and they may not have the fund to purchase or to keep their smoke alarm and carbon monoxide detectors. Does the city of Minneapolis provide any free carbon monoxide detectors and smoke alarms that people can take advantage of and come and pick 1 or 2 up for their family? Hay cho những cái tên là cho nhẹ là để là sau chuyện nhau là ý này mà cho chủ chế là ý để là họ chỉ muốn nhiều you lu carbon monoxide detector là lu smoke alarm đó là oli luôn trong Minneapolis bỏ mua cho là tôi muốn lu cho là sĩ đó là lu vào lu chế thiệt. Thank you for that. Yeah, Minneapolis Fire collaborates with Kitty, which is a smoke alarm company, and they donate so much
per year. We do have some on hand. I'm not going to say they're at all the fire stations, but if you ask, we definitely can help out with that. We usually have more smoke alarms than we do carbon monoxide alarms. And then it's kind of like first come, first serve. But yeah, definitely, it's important to have a smoke alarm on each and every floor. And outside the bedroom window, a bedroom, and at least carbon monoxide is good as well, but we usually like to say like by the laundry room or by the watt I'm sorry, a hot water heater, but definitely outside the rooms as well. Paulina thì hay hay cho cái Michael hay cho nó còn nó bị mua chăm ba che thì cái gì cũng hay cho cái bao hay thì còn nó cũng muốn đang lúc có hậu lời yếu mua thì cái cũng chỉ khi cho nó cho lại thua lú thì nên là cũng khi cái bao này nó thì hay cho nó thì bây giờ chứ nó bị mua thì hay cho nó cho thì smoke alarm nó là bị cũng mua là một trâu là cho thì để cho ban cái carbon monoxide nó là cũng mua thì này thì nên thì tôi nghe nó là bị chúng mua được tuần tới hết sức nên thì tôi sức tôi chỉ bị mua được tuần xuân tới thì cho tuần tới thì sức ấy cho các trong lúc thì thầu vắt chơi cũng nhá ấy giờ mua lúc trước nó đi chị sa tông cả lấy cho tiền sa tàu của tôi thật xua san nữa có lúc chơi nhỏ thì cứ muốn chúa rồi nợ lúc ở trong thổ này ta tận ca lấy cho tiền nên tờ nó nên lúc ra bự thì là một đồ lúc tiền tệ ban cái carbon mình nạcใส่นะที่ta thọ có nên mua lúc nào nó chứ là một chúa rồi nợ không phải cho quanh giờ lộ lấy giờ thì nên lúc ấy cho cháu đây nhau nên lúc ba lúc trẻ thì đây chờ nó cứ giờ đây chờ rồng mà nên là muốn đua đó nhớ là hậu thì Melanie and David, what are the most common causes of house fire? David, Melanie, thế David, cho 我出席当晚诶，我到我手到到路话路这股年呀那去，他开了这个灯着别讲，我娘说会就那么。Yeah, so the most common cause, the number one cause is fires in the kitchen, so cooking. And a lot of times it's cooking because like we might walk away from what we're cooking on the stove. Like my family, they like to fry chicken and then or there's things that you like to fry, like and the grease fire and the grease gets hot, and a lot of times grease fires and people really don't kind of know how to put out grease fires and they panic. And the grease fires can grow pretty quickly. And then the second cause of the fires is like space heaters. So like in the wintertime, because Minnesota's cold, we use space heaters and heating things to heat our homes. And again, those might be near things that are flammable, like blankets and rooms or clothes. And then the third cause is smoking fires, from smoking cigarettes or smoking in the home, and maybe falling asleep or not paying attention, and cigarettes fall into your sofas or floors. Paulina nó thì hay cho nó còn nó cũ khi đó này bao thì tới giờ rồi và trẻ cũng nhớ mà họ thì ý chấp lời mấy giờ cái nó cái hậu thời dụ nó hậu nhớ là họ lúc kitchen nó tao cái chưa đâu thế thời dụ rồi món nó dụ chỉ nhắc cá tua cái chưa lo rồi giờ thì dụ chỉnh kỹ u kỹ nó lo rồi giờ thì dụ hạt thì chỉ nhắc cá sai là lo thế giờ rồi nó chỉ cứ rồi thì và trẻ cũng nhớ là nó còn nó thì cứ chế nên kia mà bây giờ kỹ con thì cái lo kỹ bây giờ rồi nó thì là nó chỉ cho tao tua rồi nó lúc họ chưa lo nữa họ chỉ li chi ô lót tờ lo thế rồi nó chỉ nên chính nên sai chỉ là chỉ tại tua cho lót tờ nó là giờ họ thì ô tua mù chỉ những gì thì do thì bây giờ họ lúc thì mình sẽ là nó chỉ nếu nó chỉ bây giờ chỉ tờ cho hi là do tiền đây hi bây giờ rồi nó chỉ bây giờ lúc họ chưa là muốn chỉ bị phát rồi chỉ cứ thì thầu nữa chỉ nếu cứ lo là một trò thì cái giống mua bả nhá rê lo khoan giờ nhá rê lo là do lúc không được nãy giờ chị ô tô tiền này chỉ đi là một rê tờ lo chị lúc thì lúc này chỉ đần đần là nên họ chỉ đi tàu mũi chỉ lo tờ chỉ lo thì bắt chị cũng nhia thì
họ thì bé là đây nó chỉ cho họ lần đầu cái hậu luyện không phải hậu chế tại cái hậu luyện không phải hậu chế thì phải đầu chỉ riêng cho họ là một chỉ cho thì ba chế cũng nhẹ tàu thì vì tụi này nữa hậu luyện hậu chế nữ từ luyện nữa thằng nữ cho ra lô chỉ nhắc cái sai lô họ là một cú lúc tàu phá lô là do cú thì không nhớ không phải hậu chế thiết chỉ còn nó đi kiểu là tàu thì cứ ba chế cũng nhẹ kia. Melanie and David, with heavy snow kind of died out, but the weather is still cold. Many people are still using space heaters. Help us understand ways to use space heaters safely in the home. And David, feel free to chat in. Melanie, both, if you have any other things that you want to add, please feel free. Hai trong đó lost no nó lo mà你偷了的是，我叫你整自己诶，叫你这个等查一切整时，叫希望没了也叫 space heater，要了叫红鸟红白，配了背上有我的家的地台一个是叫希望没 heater 没了，个你去去摸给跑时给在到工业着就只能如法如这样。Yes. Far as space heaters go, please, we ask that you keep anything at least 3 feet away from anything that could catch fire or burn, at least 3 feet away from the heating equipment. Never plug a space heater into a extension cord, just straight into the wall itself. And then have a kid-free safety zone around that space heater because they heat up and they get quick. Some they heat up really. Uh, Heat up quickly. And then with space heaters, we ask that you never try to heat your home with the oven. That also will bring about carbon monoxide. And then try to have equipment that's newer if you can have it. That way, the newer ones have a tip over safety function where the older ones might not have one. And then whenever you leave the room, whatever room you have heating up or the area that you're having heating up, make sure you unplug that. Nên là nó thì khi cho các bố thì thầu nên xí lúc ở chú uốn cho bị phá ý còn nữa thì lúc không được sợ thì khi đó nên bố thì họ nói giờ họ chuyển tiền thì thầu nên xí là thì nên yêu chú tôi sai thì ít bốn gì rồi lúc họ chú nó chỉ bốn cho nên là bé tin đó thì chỉ mua tới giờ khổng là mù chi lo hoặc tờ tới giờ rồi nó thì bị xử lý hạt tiền tê bà lo tới khói giờ nó tới giờ rồi nó là một trong khăn đó thì thầu nên xí lúc bị phá nên giờ là thì lúc khi được nó là giờ thì lúc bé pha nó là thiên nó chỉ nên chỉ sao xí ít sao lùa chùa là một trâu lúc họ chú nó giỏi thì rồi nên bao lên tới thiên còn cho các chúng hay thì thầu lúc họ chú nó nếu xí là giờ thì nên tờ lại thì nó cú thì dù chỉ tàu ở trong sai chiều có chỉ sao bữa tìm nhiều là dễ thì hay cho nó con nó thì cứ hay cho nên hay thì chỉ sao tờ nên lúc họ chú là mùa thâu lúc vào lúc chơi có sọ đấy vì hay thì giờ nên ori nó này chị này là mùa mỗi giờ nia ban cái hoặc carbon monoxide ai nữa chỉ dùng thế dùng một cái bỏ xì thia là một trò tiếc khỏi chiếu uốn chỉ bị phai trò vắt chơi cả sò nó là giờ tiệt tên này hi nó này chỉ khi đến bao tiệt xí lúc chia mình chỉ lúc chia nó này chỉ nếu mua khó tiệt nếu chỉ vào nó giờ ai giờ là một tại là giờ cũ và tới tiệt rồi nó chia chia cho nó chỉ nếu khó tiệt mua cái tiệt đi thay cái xong một cái bỏ xì cho dù chia này nó vậy tại thì cái xí lúc chú nó nhớ đâu không tư nó lòi chứ thì cái tờ họ lúc không được nó chị giờ cái trồng chọc phải pha nên nó giờ Melanie, anything else that you would like to chime in on as pertaining to what David have shared with us? 我摸了一下，我刚只一个沙滩只条 Melanie 哎，只到叫我这 David 的谈的了。Yes. So as well as what David had stated, make sure that your space heater is on a flat surface. And then also when you're plugging your space heater in, do not plug it into extension cords. You want to plug it directly into the wall outlet because it's such a high voltage that it could be too much power for an extension cord. So it's best to plug it directly into the wall. And then, just make sure that
if you are using it to heat your home, make sure there's no clothes or anything that's easily burned, or your kids, make sure that you get one that, because I like to use a space heater. I'm always cold. So I have one going like all the time. So even in my office, which is bad, but make sure that it's one of the ones, like if it tips over, it has an automatic shut off too. So, or if it overheats, it's going to have that automatic like emergency shut off. Those are, might cost a little bit more, but those are safer. Nên hay dạng li chế biến này tao hay na li hết sư giờ khó chỉ chính chấp tới chị thầu này tao này nó có chiếu chỉ biết phá lời tiền cho các chồng hay tiệt có thầu này tới tới còn như tụ diện thì hay có nó mất tới là những cái chỉ vào là một trò hay tiệt cho sĩ tiệt thầu con chỉ biết phá là cho các chồng tiệt lúc khó chỉ biết phá được vì hay tiệt lúc khó chiếu nữa mà là một cú hành xe điều sĩ bị phá thành tàu đấy giờ thì trong chấp lần này giờ chủ tôn trường chờ khi cho nó lúc khó bị phá được sắp hành ra cái nên chỉ phát sĩ ta lùa là một chùa em mà đi chờ lúc khó nhìn được cho nó giờ em cũng khen lên đó cái này bao thiệt chị cũng mà như nó hành lý thiệt cũng như sĩ nhất là cũng nó không cả đâu như nó có chờเขาtheo họ lử đi thiệt cũng khen nó bao tiền họ sẽ kiến chấp lời chị do tiền này sĩ nó là có giờ chỉ tao sai tiền có ít point gì là lúc họ chú nó chỉ không muốn nó chỉ là dễ tao rồi tờ thiệt cái này thì ba thì thấy cho nên cái mi tôi mi nhiều có tiền để không khoan giờ uống nó chỉ có chi là tờ thiệt lúc kỹ cho chị lúc rong lúc kỹ cho đỡ này chị theo cho nên bao tiền tôi lúc họ chú ở này tờ nó nói cho tiền này chỉ đi vào lô này chị này chỉ đi tàu mà tí to là lô nó nói vậy lời xí giờ tiền nó cú trong họ cú này chị này chỉ đi tàu mà tí to là thiệt nó nói chị thì lúc họ chú thì rồi nó này cứ giờ họ rong thiệt để xí là một trong nó họ tiền này chỉ ra để xí này cứ giờ họ rong là mình bắt thì thấy tàu này cho nên tự thiệt. And also, I wanted to add, while we're waiting on Michael, that, when Captain David had stated about having a plan to get out the house, having an exit plan, make sure that your kids know that plan, not just the adults, but the children. And then that plan should include if you have to leave the home quickly, if there's a fire, don't take anything, don't take any toys. Just exit the home. And then also when you leave the house, if you get separated and you don't leave together, have them know where to meet you. Is it the tree in front of the house? Is it in your next door neighbor's yard? So give a specific location where to meet if you have to leave leave your house very quickly, and then you get separated. Make sure that your whole family knows if we get separated, we're going to meet here. Vì nó thiệt hay cho nó còn nó thiệt bắt ta để về tới hay mình chỉ là thiệt thì cứ cho nó một thả cho nó ở tiệt để về nên cứ cho nó một thả cho nó tiệt thằng mua sự chân nó chỉ cái chuyện gì而且呢那些人从另侧都有知道包在那点，头天我在给工厂里那去洗了诶，只要一点就能老了，有主要都包在的是，就咪对面有啊，对面有要老少的。从另侧都有知道包在点，如何骗了一点，头我们对面去洗了我。对面nhỏ thì bây giờ bao tiền ông muốn xin gì đó cả từ thầu và chế cô nhớ là chỉ sao khờ từ là cái khổng sĩ chỉ sao cái giá trị li cho hỗ trợ ta cái tàu họ là vào lúc chế sư còn nói cho họ chỉnh chỉnh khi nó thôi lên từ cái là bao giờ họ nói thiệt là muốn cho họ nói thiệt này cái biết là muốn xin thả cho họ thiệt thầu và bé tờ tàu họ lúc vào lúc chế nó bé sau đó giờ muốn xin chi nhớ đó cả từ bây giờ nó trong tông và nhớ nó lúc chế đó nó lấy ra tiền bây giờ nó và tụi này với xa chuyện đó bây giờ muốn xin chỉ đó tỏ trái từ lúc từ giờ rồi giờ muốn xin chỉ đó cả tỏ rồi thầu nếu giờ chỉ tao thả trái thì ba trẻ thì thật tư ba trẻ cũng nhớ là ấy sau đó nhà của nhà cái ổn đây là em nếu giờ muốn xin chỉ đó cả tư còn nói với khó chỉnh chỉnh có cho nên từ cho tụi này nhỏ nên nó vào lúc trẻ bao giờ hay thì thầu một sự chỉnh rồi nó chỉ là nếu giờ muốn xin chỉ đó cả tư này này ạ. Thank you so much to Melanie, and thank you so much to David for coming on Hmong Radio WIXK.
Thank you for your time and everything that you and your team continue to do for all of the members of our community. We will take a short break and be back and have a conversation with Lavina. It's a good chap. Show me play my lot children. David have Melanie go or Holy Bad bits tour to the young Minneapolis, which I'll play with the Alan Gini. Sân trâu chỉ muốn nuôi bỏ xa hậu chỉ nghe lưu chia tiền nuôi trong lý dân nuôi phê lo yo rong thì hoa trao yu kê mù tao tu nên xa phê thì lý hoa trao yu lưu xa mơ vì yu mù khâu trao lúa cho kê hoa rong hoa cho yu chính cho xa cho tiền nhớ rằng cái tên là bây giờ có sĩ谈到 David 天 Melanie 个nhớ到好路数干多了到龙中 Minneapolis bây giờ sĩ谈只当地人们到 Lavina 要nhớ到好 emergency management 好龙中 Minneapolis 天被除因扎被做因扎了也得你莫来去你啥糊的古了到时懂得都要周一哦被按下而已被送周一哦被按下而已被送好 program 要古龙中 Minneapolis Lavina emergency management it's help us understand that how should people prepare for emergency can you help us 还做 emergency management Lavina khi là bên này chỉ có tên trả sẽ你这个人trả用8天要的台里家诶lúc cha nhung của mua cái policy là emergency này yêu ô lý
Yeah, so again, I work as the communication and outreach coordinator for emergency management. And so a lot of the work that I do is providing education to people about how to best prepare for emergencies. And so the main thing is understanding the hazards that we face in Minnesota, which include extreme cold, power outages. We also experience tornadoes, which sometimes get categorized as high winds, but we do get tornadoes. And so understanding that those hazards are going to affect you and how can you best prepare in order to have what you need on hand if you go through some type of experience that causes you to lose power, or if you're out during severe weather, or if you have a power outage. And so the most important thing is to make a plan and understanding that everyone in your household needs to know what that plan is. So if there is severe weather and, for example, if there's a severe thunderstorm and your power goes out, what do you do in that situation? And do you have flashlights? Do your kids know where those things are? Do they know where the batteries are? If they're home alone and that happens, what is the plan to communicate with the parents in the household? Or if you have someone who's a senior and they have to have medical supplies, for example, like oxygen that you need to make sure plugs into an outlet and you don't have that type of power, what is your backup plan for that? So just making sure that people communicate that plan in their household and they actually have one. Lina thia kha chi kin chap ta chân là cái ba ya đi thay thầu mua cho cái phó sĩ Lina chi sĩ thia nó cũng khi đó các báo thì cũng dây cái này ngủ là một ba chuyện do chị lừa thia ba cho nhiệt gì bây giờ sợ sợ đời gọi là báo này à báo cho lại thì thầu mua thì sự sinh Lina chi sĩ lại yếu đi cha cũng dây cái này ngủ là một chốc kia ba cho thì thầu lúc chơi thầu nó hẹn lời nè bây giờ ba đã chi thì là một ba tàu thì thay đâu cho nên chỉ bây giờ cho nên từ thiê là một trò rồi hay tiệt thầu nó mua thầu này rồi nhau bên trong là giờ tiền nhau họ bên đó xây nào là giờ tiền là họ tiền khoét chùa khoét chùa lõ hình là giờ tiền rồi nào là họ tiền thầu này rồi tiê là một người đấy bây giờ ba đã chi để tệ kia thì giờ coi giờ ba tàu bên coi chừng chính sắp tới giờ cái đó này sau đó cái này ba ta tao hay tiê mua lúc học kia là giờ tiền này mua kho lần ba chơi lại tiê hậu mua cho sự tranh là chỉ xí na ấy này số linh số tuổi nhá họ lưu ba lưu chế lưu dục bao tàu hay tiệt thầu cho tới mình là chỉ xí là chế là dụng lý trả thì có rong thế nào nãy giờ chị còn nó cũng khi nó có bao tiệt thì sẽ tiệt thầu tiệt là mua tiệt thunderstorm là sao là chưa ấy trong đường là thiên là này bây giờ lý trả thầu mua thunderstorm thì rồi nó là phơi phát tua ta là nè lâu nay bố mua lúc tính tí nhá là tệ nếu bố bố thì việc cho tính nhau có thứ là một trò thì rồi nó thì thầu mua thì tí mình chỉ xử lý nó là số lượng số tụ bố bố thì dụ đi trả nó mỗi bị xử lý thì giá tiền mỗi tuần năng lầu ôi tiền nếu mua nhá họ bảo chế ôn xí lu oxygen tank ua ba nữ opa yêu chỉ tao xí bị phan chờ được bị phan như thế ua họ lử ôn nó nè hậu ua bị phát tua ta là nè nên lu học kia là giá tiền này cứ ba tao chơi đi trả lại tiền sẽ phải mua ít kho battery up backup lâu là do ilu cho tinh backup để thọc cái phát thuật ta lại nếu như đi chả này là tí giờ rồi nó nữa do thì thôi cô chủ và giờ ba tờ cho lên giật từ bao giờ lại tiệt thấu mà tí mình chỉ đi nó lại nếu như ba tờ đi chả này này ạ. So Lavina, thank you for that. Where and are there resources to assist family after a disaster or an emergency? Are there specific places do we have bilingual staff who speak Hmong as well? If there are resources available, 我哋讀係啲乜啲嘢處是破事行李做到就都快發多大啲啦，我哋幾把做呢？然後攏從 Minneapolis 保姆天，保姆就能我然後就幾把做好誒。họ hải tàu lục mong kia có kia được biết cho nên chỉ cái tên trả sổ của chúng nó thôi. Yeah, so after a major disaster and so many people are affected, a resource that's available to Minneapolis residents is through the American Red Cross. They do disaster relief and provide assistance to individuals who may have been impacted. And so that could mean being able to go to the Red Cross and receive services. If you need shelter, having those resources available is something that the Red Cross can offer as well.
And then the other thing that is so important for on an individual household level is for people to have insurance. It is something that really comes in handy if you experience a disaster that impacts your household, whether you're a renter or if you're a homeowner. And when you have that insurance, what happens is, say there is, if you live in an apartment building and unfortunately a pipe bursts and there's water that leaks down from upstairs to your downstairs unit. And this actually happened to one of my coworkers. And at that point, if that happens to you, what do you do in that situation? Is it just kind of like you get all your belongings out, you have to wait for it to repair, and then you just have to pay for hotels? If that's your reality, a way to mitigate that or to have another plan is to have insurance. And so if that were to happen to you, you would call your renter's insurance company and you would say, hey, this water pipe broke in my apartment. It's damaged my items. These are the items that I have. What can you all do? And your renter's insurance is a protection for you to know that once you file a claim with them, they would be able to say, all right, how much do you have to pay for a hotel and getting that reimbursed? And so that's a really good way to be able to have protection for yourself if you face an emergency. Along the same lines, if you are a homeowner and there is a tornado and a tree gets ripped up out of the ground and slams into your house and it causes damage. Because you have homeowners insurance, it helps you to be able to have a peace of mind in knowing that if this were to happen to me, I would have a way to protect myself against a loss and have that security. Ôi nè nó thì hay thì cho cái bóng thì cái bài chữa nữa mua chứ sinh shop là rồi cho nên của trâu giờ tên này nó là giờ thì trâu thì cái phó sĩ rồi là nó thì cho hay thì nhớ là tụi American Red Cross nếu cứ bảo cho nên tên này của nó trâu thì sẽ sinh rồi nó thì chị đua lên là nó cũng khi nó bóng thì họ chỉ chính shop là thì sẽ nên bông bông bắt cái phải cho nó là thì inshallah cho nên lúc chế là một trò thì thầu nên sau ba sẽ chế là nên cứ yếu tao bắt cái phải inshallah cho là một renters insurance là một đồ này thì khả năng tên mình nó mà nên cứ chỉ là đồ nợ của cụ thực bao nhiêu đồ tên mình nó là thì cụ thìแต่ละหมดถ้าแต่โดนแน่เตียนึกว่า home owners insurance ละหมดเตียไปเก็บไผ่ที่ไทยหรือว่ารู้เจโลเขาเตียมว่าเตียสัตว์เช่งอัวเลยหายตัวจุชิลินานาเลยละหมดเตียจะ apartment วันนี้เศร้าปีสิเลยหายเตียยาเตียนี่ตัวไปเก็บไผ่ apartment insurance เราตัวเตียรอยนอไอเตียนี่ยอชาเฮารู้เจชาเสาlà toàn cho tia cả phim rồi đi tơ lâu đen là mùi nhá nên nó cá lơ nên không ngủ lại giờ tiền này thả u này xong tới là ná giờ tiền này cả ba cái phim này cũng hơi khó thiết tới rồi này tao xiên như xiên xiênไปtiền sau ý họ hỗ trợ bự lô là giờ tiền rồi nó tới rồi này chỉ tao đi nó thiết tại chỉ giờ tiền này mua cái ba cái phim lại tiền apartment in home apartment insurance này lại về tới rồi này nó là thả tiền u này nó nè giờ hồi đó nè các bác chấp hành là thải tiền ô li nó cũng sao lúc chế nó ấy đây nhá là cú cho khổng nó bùa nhất con nó đâu con nó thì ô li nó cú giờ tao tao họ lúc chế nó vì thì bên nhớ chỉ tao họ lúc không nào là giờ thì cái theo sau apartment cho nên là giờ thì lúc họ trả lúc này mới nhớ ấy giờ thì nên xiển nha tao bữa chơi ít bữa cho cháu là giờ tí này chắc cả con nó cho nên là nãy giờ cho con nó giấy con rong kia chỉ là một chỗ cho tiền lúc vào lúc chế nên mua ban cái phải home owners insurance ตัวนี้รู้เจนอะไรอย่าเดียวจะได้จะดูรอเองตัวเราจันตรงวาวเดอเราจะมุชัวนี่รู้เจปวดตาเปียตาเนาะเราเนี่ยเขา home owner insurance เนาะอยู่เราหมู่ป้าที่ไทยเนี่ยว่าอย่าเดียวเท่าตื้อมั่วที่จะแจ้งตัวชื่อสีเนี่ยเนาะอย่าเราเจ้าเขานี่รู้เจแล้วอย่าเดียวเจ้านี่เลยนะเนี่ย Lavina, please help us understand, is home owner insurance expensive? How expensive it is, and why is it so important? Can you help us understand? Don't be te bucken pilot te insurance do you lu va lu na on the new game boli ja a ga tia wa ni ho zhong boli ja ba zhe yu jin na ga ta men jin zi de bei. So renter's insurance and homeowner's insurance is relatively inexpensive. For renter's insurance, it can be about $16 a month, sometimes cheaper than that.
And a lot of times, if you have car insurance, you can bundle it together. So if you already have auto insurance, you could just call your company and say, hey, I want to add on renter's insurance. And they'll ask you questions. And usually it's just a form that you'll complete and you'll list out the amount of coverage that you want. So if you have, say, like your laptop, you want to protect your clothing items, televisions, all of your valuables, you put those things and you list the worth and value of them. And then with that protection, when you paying that $16 a month, which is your premium, and say you had to submit a claim based on those items becoming damaged, then you would have that protection because you pay that $16 a month. So you get all of that coverage paying that little amount of money to know that if something happens to your items, you wouldn't have to come out of pocket to like recover that or buy a new one. You would go to your insurance company and say, hey, this happened to my items. This was the incident. And then you would be able to work with them to be able to get those items reimbursed. So that really is important to have because you are able to know what is valuable in my home and then know that the security is in place if you face a small disaster that isn't something that's a major disaster, but it's still an emergency for you and your household. And then also for homeowners insurance, when you do become a homeowner, homeowners insurance is something that you should have, and a lot of times you are required to have. So understanding it though, and knowing what you are covered for, because in homeowners insurance, you can have certain things in your home that aren't covered. So for example, if there is like flooding that takes place, a lot of times that's a separate type of insurance that you want to bundle. But a lot of times, if you just want to cover the items in your home, your homeowner's insurance will protect the actual full structure of your home itself. So, really inexpensive. My my renter's insurance is, I think it's like $8 a month, and I bundle it with my car insurance. So it's a really inexpensive thing that you should have just for your safety and security. 我哩呢，天还真的八件牌呢，你要靠前进行天有个开的你包点，还真的我的八件牌的彩头呢要ตัวนึง收เจแล้วมือ要เดียนี่ตัวนึงจูว่าจีเจแล้วมือตีไทยนี่แล้วว่าแล้วเจนี่กู要ของไอ้เพ่งยิงหังลีเทีย开的你包领的มือเราให้เดีย要ตัวนึง收ว่าต้องเจแล้ว要八件牌ตัวเดียถอดตัวมือจะสิซึ่งเราตัวจีสีนะเจ要ค่อยๆนี่ก็จอดรอซื้อแล้ว要เดียก็จอดรออีลูลีซื้อแล้ว要ที่เรากู要เพ่งยิงชันแต่เทีย bị xử lý hết giờ này tôi mua bác kiếm phải rồi này lúc chơi rồi là giờ thì rồi nói này khi đó là bao tiêu cái này nào của xãต้องการbác kiếm phải là một rồi thì thầu của là một sao và sẽ chơi ở con nó mới cho là một xin gì ok nè nè thì rồi cũng giờ tôi tụng cái giờ hình hình thiên nè nè giờ cũng khi cho này bao nhiêu đời thiên là một số thì rồi nó cái bác kiếm phải là đi chuyển tranh mà lấy trả lại tao chơi này khi đó là bao tiêuกูยกูไปเจอของนะจ้องตีนี่เนาะปีสิเลยเตียยอเตียในมัวลูกแล็ปท็อปแล้วมูจอเตียในมัวไอ้ลูกคอมพิวเตอร์เราแล้วลูกทีวีตั้งแต่จังไงเนาะนึกจ้องนี่เนาะโอนี่เนาะนู้ตัวเตียมัวแต่เต้เหม่งอาชีชิชีเหรอโอโรคเนาะนึกจ้องไงเนาะยาเตียนู้ตัวเปียเหรอแล้วยาเตียยิ่งเตียมัวแต่สืบซึ่งเนาะตัวชิชีเหรอนะเจโอนี่เนาะตั้งแต่ของไงเนาะนี่ยาจ้องนี่เนาะในไปของใครนี่เนาะเจแล้วแทงเนี่ยแล้วยังจริงเนี่ยจากการเราในเที่ยในหอโตจอเชียโตแล้วเดี๋ยวมั่วจะเก็บไปเป็นไผ่แล้วมือที่ไผ่ในลูกของว่าของเจโลแล้วยาเดี๋ยวในลูกเจลในเศร้าเลยเที่ยนะนะหยอเดี๋ยวที่เราเนาะกูยอเขาจริงๆเที่ยนะนะหยอจีกูเคยรู้ในป้องไอเดียเขาเนาะกูยอเขาว่าเท่านี้อยู่ว่าอยู่เจเลยเนี่ยนึกกูยอเขาจงเที่ยมั่วเราหายละมูเนาะจีเกติไทยเนาะนึกเจอเกติไทยเที่ยที่ปั้นกับไผ่เนาะนี่เป็นเพ่งยี่หังลีไอ้ยาเดียจะได้ไม่เนาะตัวชีเนาะเรากูจริงยอในเรามืออยู่ว่าเที่ย giờ tiền này giờ chữ vào chữ chế này vừa vào giờ chế ní ở ý ở lối ý thìต้องการcái này mới vừa ấy các bạn cái phải là mua tiền bảo hử này lúc vào lúc chế giờ tiền mua thì tự xem nó chữ sĩ thiên là giờ gì cũng khi đó này bảo tiền sản lượng tao là ý mua bác cái phải cho lúc vào lúc chếแต่ tôi mua thì tự xem nó tao chữ sĩ đó lúc vào lúc chế hay sao nào và chế nhá để nhá và chế uno nó mà nếu mua ní các bạn cái phảiแต่ hạ lại thiên thì sĩ khi đó này bảo tiền
再来到还真的我等你往个这错呀孔要话这呢trong cái đi chả này有知道到这还点那个拍跟拍呢那么trong đó này lúc vào lúc这呢错呀你要来家店他可能要好真正天的กูตัวขึ้นกี่次มาเกตรงนี้ว่า拍跟拍จะกูเศร้าว่าจะ这呢话要gì đó lại luôn lý sư nữa của hành cho nên có nên là thiệt nên là một thằng ra bắt cái phải cho nên lúc chơi thiệt chế thế à cái yếu ba tao này thiệt ya. Lavina, thank you so much. Anything else that you would like to add that we have not touched on? Feel free to chime in. And your time is valuable, very, very much valuable for us. Anything else that you want to share in addition to what you have already shared with us? But more truly, yeah, we'll go. Well,知道他的被贴 Lavina 也的处理呀，那些 talk 个的边子。Just lastly, the biggest thing, make a preparedness kit and to prevent fires. Chief Rucker, Captain Carson shared so much valuable information to further protect yourself. Get the coverage, get renter's insurance, make sure you have homeowner's insurance. 好，可能天个什么几天还真的我考进警察还真的我这里Captain Carson 天都 Chief Rucker 个对到了木塔真的可能了天考进警察他个做等待了这要年八呢呀年八还点投资莫得的事情呢就是了ที่เช่น呢有理解呢呀ไอเดีย投ว่า这个年了了呀对对没就是里呢了呢有理解可能要考进警察了点错令制度个了包点有八理解ที่ดีไทยเลยตัวแค่นี้จ้ะ Thank you so much, Lavina, Emergency Management. Thank you so much for everything that you and your team does for the entire cities and across cultural lines and communities and so forth. Everything that you do are so valuable for us. Thank you for taking the time off to be with us on WIXK. Greatly appreciate your time. 我找到 Lavina 我 Emergency Management 这个真多工的时候，我就能去做他的被。出家出呀，我那我破了有我不懂那么别甚至出还能你要到种年不行，我找了个能到呢。其他的我找到的 sister 聊米天 always 到这时候就让你把财路 one of the most professional either leader 你要被 Hmong community 我找了个真的把财的时候。你这个东西啊，必须他说我就能把它必须他做。thì yếm ba lý gia thiết đi thái cho cái Porsche, hoặc là nói này đi thái lý gia có thể chúng mua và chế thì chúng mua thì chúng mua là tàu là với họ Porsche đó, dùng trên năng thế dùng, cho ta nói này yếm ba lý gia hay cho thì có mua cái và mua xe chọn đời cho cái nó hậu cho cái nhau tàu luôn trong Minneapolis để có họ mua cho emergency đó là yếu lý gia thì ship ba tàu nữa也必须谈到 Melanie ที่ David ก็在做 fire 咯还做我给我地台个从我给ว่า这姑娘咯就被他做 Lavina 所以ก็ยมบ้านจะก็จินัง头ก็มัวแต่อยากเลยว่าจัวชีจงไอ้จัวได้จุดรอไฟฟ้าตัวตาเนี่ยเราสุดท้ายเนี่ยเดียวป้าอีรู้ถูกคิดเราอยากเดียวก็มัวเลยตั้งไม่รู้ตั้งมัวจอตั้งยาวเราหอมัวสับอีรู้ extra cell phone เราอยากเดียวมัวเลยอยากของชีเราไอ้ทว่าเดียวไฟฟ้าตัวตาเลยก็อยู่ในยาเดียวเตาที่ไทยโดยอยู่ที่อยู่จีนนั่นไงเนี่ยจิก็จะมีจ่าทำกันในเชิงชิคเก้นกันยังจงยังเราชอบจวนนั่นนู่นน่ะลูกไปเรียนดูตีนั่นก็เสียช่วงเอาผ่านก็ GWXK อีกที่ส่วนที่รุ่นตรงนี้เนี่ยจะเก็บพุ่งอยู่เรามูช่วยเรามูชอบจวนนั่นเนี่ยจิก็จะมีจ่าชิท่าจะเก็บปัจจุบันเราไม่เป็นเส้นแต่รุ่นตรงนี้เนี่ยเดียวเราลูกชาติเท่าเดียวเขาโปรแกรมเราย่อกูรุ่นจง Minneapolis ลองแต่ WXK ที่รุ่นจง Minneapolis จะเกี่ยวหรือโอเคเขาก็เชื่อชิคเก้นกันยังจงชินจีดัวหรือเนี่ยเลย